bè sang nhau chưa bao lần gặp lại. Kỷ niệm ngày xưa sao nói hết trôi. Tôi ở phương xa anh người nhớ xứ lạ. Cuộc đời đổi thay cho mình thương nhớ. Kể chuyện ngày xưa bao năm dài miên man. Mình ngồi bên nhau chưa dám đâu đến giờ. Vui quá bà con ơi. Thương tiếc cho nhau hai ta hồn thơ dài. Rồi xa nhau mang nặng mối tình sâu. Em đang em ngồi một mình cũng lại duyên ngày xưa. Vô đây vô. Nó vừa nổi kìa. Thôi bao la bà con ơi. Sao bay ăn gian nè. Bây giờ đâu lòng anh. Gặp lại ngày xưa bao năm tháng mong chờ. Này ông đưa lên mạng dữ quá. Đâu xem cho ai bây giờ ai xa lạ. Đầy hẹn từ đây chỉ có bạn bè thôi. Vỗ tay. Đây vỗ tay là xong nửa bài phải đưa cho tôi. Vỗ tay là biết rồi đấy. Ta là biết rồi đó. À, sao tăng âm nhạc lên. Thôi là nhạc rồi. Có nhiều rồi. Cái nhạc á. Có nhiều rồi. Cậu. Vô đi chứ cậu. Ờ cậu uống. Kể chuyện ngày xưa bao năm thời miên man. Mình ngồi bên nhau chưa dám nói. Thương tiếc cho nhau hai tâm hồn thơ dại. Để rồi xa nhau mang nặng mối tình sâu. Đêm nay anh ngồi một mình ôm lại chuyện ngày xưa mà lòng nghe vẫn thương. Mơ sao tiếng hát câu hò thương người em nhỏ bây giờ ở đâu. Hay quá. Tình cờ hôm nay tôi nghe lòng hoang dại. Gặp lại người xưa bao năm tháng mong chờ. Đau xót cho ai bây giờ xa lạ. Đành hẹn từ đây chỉ có bạn bè thôi. Đau xót cho ai bây giờ em xa lạ. Đành hẹn từ đây chỉ có bạn bè thôi. Bài nhạc này tôi không có quen nhưng mà tôi thấy nó hát bài này hợp lý, tôi hát bài cho nó vui. Hiện tiếng tôi không quen bác sĩ mà anh em. Bữa nữa đó, xong rồi chậu mình mới lên bây giờ nghe được. Về chậu mới nghe bài chậu mới. Ôi, làm bản chậu mới đi anh. Về là qua rồi. Tối nay mới chậu mới hả? Mượn cái đầu âm ly đó thôi nhưng mà nó nhỏ. Tối nay là chậu đêm rồi. Tao không xài cái đầu của nó. Được được được. Không không hát mẫu rồi về nhà hát nhạc. Không. Dạ. Nói chung không câu em không thích nhưng mà anh gặp thì anh em phải ăn thôi. Quá thích luôn rồi nè. Thôi chúc mừng đi. Rồi nói cho anh em xuống chai xuống đồ đi chứ. Cái cha này uống kiểu gì? Chú Nam. Chú Nam sao nãy giờ ông hiểu quá vậy? Chú Nam từ từ. Chú Nam phải là nói không có nói chú Nam, nói anh Nam. Để cho nó rõ đi. Chú quay. Rồi mẹ chú quay. Xin lỗi nghe, bên đội đá banh của anh em á là mấy người lớn tuổi giống như ảnh là chung á. Buồn lỡ xa vào đôi mắt. Thì mất mới vô chú. Nhưng chú làm sao chị... anh có cơ hội đi vô. Đây là ca sĩ Miệt Vườn.
cô chị đó. Thầm ước tâm nào đâu dám nói, thêm tâm nào đường hoa vẫn chưa mơ. An Giang đẹp quá bà con ơi. Trời đất ngày xóa mùa bài bài. Thầy ác một khỏi chơi rồi. Lo tin căng về con nói chiếu khát cao buồn niềm yêu. Thì thôi mơ chi. À, vậy đủ rồi, nãy giờ không biết nhiều lắm rồi. Có phải ca bài nào được không? Ca bài nào được không? Ca khóc buồn các bạn. Ca bài nào khóc? Khóc khóc. Khóc, nó khóc. Buồn ý, nó ca bài buồn. Ca luôn, ca luôn. Mày có bao nhiêu lên em mày đưa hết lại cho tao. Thôi, bỏ bài buồn đi, giờ mình hát bài vui đi. Xây giấc mộng ban đầu. Rồi rồi. Và đây đã đại tâm đây rồi. Bây giờ để khoan để tôi nói rồi. Hôm nay tới gia đình của ông Thật. Dạ. Và thằng cháu thằng em gì không biết tới. Thì tôi muốn nghe một bài hát. Anh em đi tới đây một tâm quý không cũng nghe thì giống như là giống ban giám khảo tôi thích nghe mà. Giới thiệu đúng không? Hát một bài hát. Bài của bác Lê Hùng xin gửi lại quý vị qua một bài hát rất là dễ thương, một bài hát được mang tên Ai Cho Tôi Tình Yêu. Xin mời quý vị cùng. Wow. Cái vụ này nè, nó cười mày mới đi chứ. Lên bia, lên bia. Ông Ngọc, lên bia không? Hát xong bài này rồi con chạy xe vô trong nhà lấy thêm bóng mì cho nữa. Con đập đó. Có ai thấm đầu vô đây thì đều. Và đón người đi vào tim tôi bằng môi trên bờ môi. Nhìn đi là bờ đêm đông đã ngờ. Là tiếng nghe ca sĩ đồng quê á. Bà con ca sĩ thứ thiệt đồng quê luôn á. Sao mà dù biết tình yêu không thể giáng sinh cũng không hề giới mường. Wow, hiểu quá, hiểu quá. Những tờ bóng tôi có tôi vẫn thầm mong người vẫn đứng cho. Wow. Tôi sẽ mở đầu tay chào đón hộ tình. Xin hãy cho tôi một lời ta biết. Một đôi hiền hòa tay một bàn đôi. Để ước là nơi cơ vô danh kiểu như nghe
Thiếu viên nó hơi khá tiếng. Dạ đúng rồi, đúng rồi. Thiếu viên đây. Cậu ơi, cậu khác, con khác với cậu luôn rồi đó. Dạ có một đời đàn yêu đã hạnh phúc bên chồng. Tôi giờ quay đi mà nghe còn tiếng trong lòng. Muốn đi bên sau trời để chơi đi niềm thương cả. Nhưng trời đi đây mấy sớm mặt vô chân. Mặt sông buồn đang đặt tờ giá. Đỏ nhỏ đậm đầu trôi vô. Ta đã mang theo một nỗi niềm thầm kín. Gạt những ước mơ mình ta tâm sự cùng ta. Vô tiếp đi. Khung cửa nhà ấy đành đụng khép. Chắc họ đã im điềm trong giấc ngủ say xưa. Trời không bóng trăng nên chỉ xa cơ mưa. Mắt nhà cứ sao rơi ngồi. Chưa có tình yêu nào nên nụ cười luôn. Dòng tay họ đã kết tròn dòng tay. Nhìn trong khói phút ngay giờ bay. Hay tôi đó như hoa quay đã lâu rồi. Buổi mưa vô tình đỏ qua khe chân. Là đêm này là lần đã bao đêm. Tôi xu dân cho người yêu đến bên trong mơ. Yeah. Bước. Chết chết nha. Chết chết. Alo alo. 1 2. Mình phải úp. Chết chết. Mình phải thỏa mãn được yêu cầu của anh của mình. Hay lắm. Hay lắm. Hay chứ. Sao hay thì anh chào em không nào. Nhà của em trong một môi bình minh còn nắng gió xưa. Tôi nhìn mày cánh tay nhà em tươi. Lòng bì đó chú ai mà để cho nó chơi vơi cho nó vẻ là mình vỗ tay nè. Thôi thì mình để xuống dưới đi. Nghe cô còn cái cổ hoa phi đắm như đường thắm hương. Oh.
Thank you.
mẹ của tôi thì khai bốn tiếng già con lầm tóc lo bề cơm nước hôm nay người nấu chín nồi rồi mới gọi tôi vào dùng bữa người mẫu ý bảo tôi rằng con ơi đây mới là hôm nay mẹ nấu nồi cảnh khổ quá một món mà con đã thành qua mẹ thương thương không nói nên nhìn tôi rồi buồn tiếng thở dài ngoài sân đôi chân đang chặt thương bài quá yêu người mà chẳng được người. Tôi xin lỗi luôn á, mà tại sao tôi biết là phần thằng nó uống mà nó không say? Một bài xong là tỉnh luôn. Nửa tiếng hồn, không phải. Mà nói thiệt chứ hát hay thiệt. Mà đằng sau muốn không cho bằng tỉnh á là biết không? Không được hát cái hát cổ nữa. Hát nhạc lâu quá. Bây giờ mình cũng ngừng luôn.